Bạn tập luyện chăm chỉ với tạ và các bài tập cardio giảm mỡ, nhưng vì lý do gì đó cơ bắp vẫn không thể nào săn chắc trở lại được. Nghe có vẻ đúng vấn đề của nhiều người phải không? Nếu vậy, bạn chắc chắn đang tự hỏi liệu có làm gì sai hay không mà thân hình vẫn đầy mỡ như thế? Giải quyết vấn đề cùng 6 nguyên nhân làm cơ bắp không săn chắc nhé. Hãy thành thật với bản thân và thừa nhận một số điều bạn đang làm không thể đạt được mục tiêu như ý muốn. Ăn quá nhiều, ăn nhanh, thói quen tập luyện không đều đặn, các bài tập quá nhẹ hay thậm chí là do đau răng. Đây là những nguyên nhân chắc chắn và hiển nhiên. Vậy còn những kẻ thù ẩn mặt thì sao? Hãy cùng xem ngay những mối huy và hủy hoại dần nỗ lực cố gắng của bạn nhé. Chỉ cần hiểu và vượt qua những lý do này để giảm mỡ hiệu quả, bạn sẽ thành công mà thôi. Đầu tiên, cắt giảm lượng calo và cạc quá nhanh. Một vấn đề khá phổ biến mà nhiều người tập thể hình đang trong giai đoạn giảm mỡ hay phạm phải, đó là giảm calo và cạc quá nhanh. Gym và Võ Thuật đã nhận được khá nhiều câu hỏi từ nhiều người đang áp dụng chế độ ăn giảm cân keto, một chế độ ăn kiêng low carb cực kỳ nghiêm ngặt để nhanh chóng làm săn chắc cơ bắp. Giảm hàm lượng tinh bột nhiều chắc chắn làm giảm cân khá nhanh. Tuy nhiên, việc này chỉ tồn tại trong thời gian ngắn. Vấn đề với phương pháp giảm cân này là cơ thể của bạn nhanh chóng kháng lại để không cho mỡ giảm quá nhiều. Cuối cùng, mỡ là nguồn tích trữ năng lượng tuyệt vời khi thời đại quá khó khăn và không có nhiều thức ăn. Đó đã từng là một vấn đề của tổ tiên chúng ta, nhưng hiện tại không phải là vấn đề của hầu hết mọi người. Bất kể bạn giảm lượng carb và calo ra sao, thì cơ thể của bạn cuối cùng sẽ thích nghi với hàm lượng calo hấp thụ. Nếu giảm hầu hết lượng carb, cơ thể của bạn thích nghi với hàm lượng carb thấp và bạn không thể giảm nhiều hơn. Bạn sẽ được gì khi không còn có thể giảm mỡ cơ thể được nữa? Chìa khóa duy nhất cho chế độ ăn kiêng giảm cân là ăn càng nhiều càng tốt trong khi giai đoạn giảm mỡ cơ thể. Sau đó khi đạt được trạng thái ổn định, bạn có thể giảm một lượng carb nhỏ và calo đến khi cơ thể ổn định trở lại. Tiếp tục lại giảm thêm và tiếp tục như thế, giảm mỡ hiệu quả và đúng khoa học nhất. Tiếp theo, không tập HIIT. Một quan niệm sai lầm đã tồn tại trong thể hình chính là việc tập cardio cường độ thấp để tối ưu hóa quá trình đốt mỡ và tích trữ dần cơ bắp. Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra rằng mọi thứ đều ngược lại. Những nghiên cứu chỉ ra rằng những ai thực hiện bài tập HIIT cường độ cao thay cho cường độ chậm sẽ làm giảm gấp 2 lần lượng mỡ cơ thể so với những ai đang tập cardio chậm và đều. Điều này hoàn toàn đúng với bất kể sự thật, có nhiều người đang tập HIIT dành quá ít thời gian để tập luyện. Nói chung, HIIT giúp bạn ít tiêu tốn thời gian tập luyện cardio hơn nhưng đốt cháy nhiều mỡ béo hơn. Đó là lý do vì sao HIIT gia tăng cường độ trao đổi chất sau khi tập, kích thích tăng cường hàm lượng calo, đốt cháy mỡ béo dù đang không tập thể dục. Tuy nhiên, có một điều bạn cần thấy băn khoăn, đó là cả nghiên cứu và thử nghiệm tại phòng gym cho thấy những người tập luyện HIIT có thể làm mất cơ bắp hay làm tăng cơ rất tốt. Một ví dụ rất đơn giản là hãy thử so sánh lượng cơ giữa một người chạy bộ nước rút và một người chạy đường dài. Cường độ tập luyện cao của người chạy nước rút giúp họ tăng cơ hiệu quả, trong khi đó người chạy bộ đường dài thường xuyên tập luyện các bước chạy chậm sẽ ít có cơ hơn. HIIT cũng có không ít các hình thức. Một cách tập HIIT phổ biến nhất là chạy nước rút, luân phiên thay đổi với đi bộ. Thứ ba, nâng tạ quá nhẹ. Một sai lầm khác khi luyện tập để giảm mỡ béo, làm cơ bắp không săn chắc chính là lựa chọn mức tạ nhẹ với số lần lặp cao để giúp cơ bắp săn chắc hơn. Sai lầm này có thể là do lối suy nghĩ lặp lại cao có thể giúp đốt cháy nhiều calo hơn. Tương tự như các bài tập HIIT hay bài tập cardio, các nghiên cứu cho thấy rằng các mức tạ nặng trong bài tập giúp tăng trao đổi chất sau buổi tập hơn so với mức tạ nhẹ. Điều này có nghĩa là gì? Chắc chắn là nhiều calo được đốt cháy hơn và cơ bắp săn chắc hơn. Luyện tập với mức tạ nặng hơn, ít lần lặp hơn. Hãy giới hạn mức từ 8 đến 10 lặp trên một ván và cố gắng cho tới khi thua cuộc. Cách này giúp gia tăng trao đổi chất của cơ thể. Thứ tư, nghỉ quá nhiều và lâu. Một vấn đề không quá xa lạ sẽ ngăn chặn quá trình giảm mỡ của bạn, đó là lãng phí thời gian nghỉ giữa các ván trong phòng tập gym. Nếu tăng cơ cắt nét là mục tiêu của bạn, hãy dành thời gian để luyện tập càng nhiều càng tốt tại gym, chứ không phải là chỉ đứng hay ngồi nghỉ. Nói tóm lại, hãy giảm thiểu thời gian nghỉ giữa các hiệp. Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người nghỉ 30 giây giữa các ván thực hiện bài bench press, nằm ghế đầy tạ trong 5 ván, 5 lần lặp, họ có thể đốt cháy lượng calo nhiều hơn 50% so với những người nghỉ tới 1 phút giữa các ván. Thứ năm, ngồi quá lâu. Những gì bạn đang làm khi không ở phòng tập gym có thể ảnh hưởng đến nỗ lực đốt cháy mỡ đó nhé. Đó là chưa nói đến vấn đề sức khỏe. Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng trong số 2.000 người tập luyện hăng hái ít nhất 2 tiếng rưỡi mỗi tuần, những ai xem TV hơn 40 phút một ngày sẽ bụng to hơn, huyết áp cao hơn, lượng đường trong máu cũng cao hơn những người xem ít hơn 40 phút. Khi bạn ngồi trong khoảng thời gian dài, cơ thể của bạn có thể sản sinh ra mỡ béo. Ngoài ra, chính điều này còn gia tăng các khả năng các vấn đề về sức khỏe, thậm chí là chết sớm nữa nhé. Sau đây là cách giải quyết khá đơn giản khi về tới nhà sau một ngày làm việc. Để tăng giảm mỡ béo, hãy luôn năng động trong suốt cả ngày. Nếu ngồi một chỗ quá lâu tại nơi làm việc, hãy thử đứng dậy, duỗi người, đi bộ lấy nước, đi toilet, hít thở ít nhất 30 đến 60 phút một lần. Khi đậu xe, hãy cố gắng đậu xe xa xa chỗ bạn cần tới. Nếu có thời gian đi bộ hơn, giảm việc đi thang máy, thang cuốn, dùng thang bộ nhé. Ngoài ra, hãy bổ sung giáo án tập thể hình tốt nhất hiện nay. Cuối cùng, chế độ ăn uống không hợp lý. Một điều quan trọng nhất mà không ai có thể bỏ qua chính là chế độ ăn uống mỗi ngày. Mỗi sáng ngay sau khi thức dậy, hãy uống từ 1 đến 2 ly nước lọc lớn. Nếu bạn gặp các vấn đề về dạ dày thì cho thêm một lát chanh nhé. Cách này sẽ giúp giải độc cơ thể tích tụ sau một giấc ngủ dài, nhờ đó trao đổi chất tốt hơn và đốt cháy mỡ thừa hiệu quả hơn.
Giờ thì bạn đã biết 6 lý do vì sao cơ bắp không săn chắc và không thể giảm mỡ cơ thể được như mong đợi rồi đó. Hãy giải quyết và cảm nhận sự khác biệt hình thể trong 1 đến 2 tháng nhé. Và bạn nào đã có nhu cầu mua dụng cụ tập gym tại nhà thì hãy kích vào link dưới mô tả. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the